Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn cái món đặc sản của quê hương mình, đó là ram Quảng Nam. Có nơi gọi là chả giò, có nơi gọi là nem rán. Nhân ram á, thì quê mình chỉ có hành, chủ yếu là hành, rồi thịt, rồi tôm. Có nơi thì họ bỏ thêm nấm và bún tàu. Cái đó là tùy ý thôi. Hôm nay á, thì mình cho thêm khoai môn vô. Khoai môn này các bạn có thể xài khoai môn lớn hoặc là củ nhỏ cũng được. Nhưng mà nếu xài củ nhỏ thì các bạn phải làm chín nó trước khi mà làm. Đồ rau cải thì mình có một chén hành lá, một chén hành tím, hai chén hành tây, một chén miến, một chén nấm mèo, hai chén khoai môn. Nấm mèo với lại miến á, thì mình đem mình ngâm nước cho nó mềm ra. Hành tím, hành tây thì mình sắc mỏng. Bây giờ tới khoai môn thì bạn có thể bào sợi nó ra. Như khi nãy mình nói khoai môn này á, nếu mà xài khoai môn nhỏ này á, thì nó lâu chín hơn khoai môn lớn, cho nên mình phải cần cho nó chín trước. Còn hành tây với lại hành tím á, nhất là hành tây, bạn có thể sấy sơ sơ cho nó khô đi, chứ còn không á thì nước nó có thể làm yếu cái bún chả giò mình, nhưng mà cái đó là tùy thôi, nếu bạn không muốn thì khỏi làm cũng được. Mình sấy mình bỏ vô air fry, mình để cho nó hơi khô khô cái mặt là được. Còn hành lá thì mình bằm nhỏ ra. Miếng tàu cũng vậy, mình có thể cắt nhỏ ra hoặc là bằm ra. Rồi nấm mèo cũng như vậy luôn, nhỏ nhỏ, bằm nhỏ nhỏ cho dễ gói. Bạn có thể mua cái loại nấm mèo mà người ta sắc sẵn rồi thì mình ngâm thì mình bằm lẹ hơn. Nấm mèo hoặc là bún tàu này á, thực ra ở Quảng Nam mình không có xài. Mình chỉ là sắc miếng thịt, rồi con tôm. Tôm đó là tôm cỏ, gọi là tôm cỏ đó. Mình xài hôm nay là 50 cuốn chả giò, cho nên mình đếm là 50 con tôm. Thì tôm này người ta đã cắt đầu rồi, mình về mình cắt đuôi, rồi mình rút cái đường chỉ lưng nó ra. Tôm đông lạnh cho nên mình rã đá xong rồi mình bỏ vô nước muối với lại giấm, nửa cái muỗng cà phê muối với lại một muỗng canh giấm. Rồi mình đổ nước mình ngâm nó sơ sơ đó, rồi bạn phải lau khô lại, lấy giấy rửa xả sạch rồi mình lấy giấy mình lau cho khô con tôm lại. Thịt rồi cũng vậy. Thịt ra mình mua ba chỉ mà nó để sao nó đưa cho mình đó, vẫn đưa về thấy cái cục thịt này không phải ba chỉ thôi cũng được đi, mình lựa cái miếng chỗ phần nào mà mỡ nhất á thì mình làm. Đây là mình làm 600 gram thịt heo ba chỉ, nhưng mà cái này giống như là thịt gì chứ không phải thịt heo ba chỉ. Mình cắt nhỏ nhỏ ra. Cái này không, mà cái này là đặc trưng của quê mình á, để nguyên vậy chứ không có xay, không có bằm nha. Nếu mà bạn thích á, bạn chưa quen ăn cái kiểu này, nếu mà bạn muốn ăn lại, mình muốn trở lại, tìm lại cái hương vị quê hương mình á, thì mình làm y như vậy. Tại vì mình xa quê cũng hơn 40 năm rồi, cũng lai lai nữa. Bây giờ mình bỏ vô 2 muỗng cà phê nước mắm, rồi 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột tỏi, 1 muỗng cà phê tiêu. Tiêu bạn có thể muốn thơm hơn thì bạn bỏ nhiều hơn tùy. Còn đường, bột ngọt, bột nêm, cái đó là tùy ý các bạn, quen ăn thì mình bỏ vô tùy theo cái khẩu vị nhà mình. Bây giờ thì mình nhồi nó cho nó thấm vô thịt, xong rồi mình bỏ tôm vô. Tôm mình cũng không có cần ướp nó, nhưng mà nếu mà bạn không có làm liền á thì
Tại vì mình sấy hay là mình làm gì cũng sắc rồi xong xuôi hết, mình làm xong là mình trộn vô mình gói liền. Còn nếu mà bạn chưa thì mình làm xong mình trộn cái mình để cái này trong tủ lạnh. Rồi hành mình cũng sấy cho khô khô, mọi thứ bạn thấy cắt vụn rồi hết cho mình nhồi vô. Không phải là khô mà sấy cho nó héo héo là được rồi. Mình cho hành vô tôm thịt trước để cho nó thơm cái mùi đó. Xong còn mấy cái đồ đó mình hết vô. Bạn nhớ khoai môn á là nếu mà bạn không có chiên thì bạn có thể hấp. Bạn không có thể hấp á, thì bạn có thể bỏ microwave chừng 5 phút để cho nó chín nó sơ sơ bớt á. Tại vì cái loại khoai môn này nó không nhỏ á, nó lâu chín hơn với lại nó dễ ngứa hơn cái khoai môn lớn. Rồi bây giờ thì chỉ có vậy mình trộn vô thôi. Cái này là hơi lai rồi chứ không phải ròng rã Quảng Nam. Quảng Nam bạn ăn cái cuốn chả giò ở cái cuốn ram á là nó phỏng phỏng ở trong á. Còn cái này mình làm gần như là đặt cái ruột nó luôn. Đó, cái bóp cái nhồi để cho nó đều thôi. Rồi chuẩn bị là gói. Mình tính là thôi làm chừa nữa lại cái khoai môn nhưng mà mình lấy luôn đó bánh tráng của mình làm á. Bây giờ thì mình nói đặc điểm của cái bánh tráng này á, bạn phải nếu mà bạn mua gói chả giò là phải mua cái loại bánh mà dành cho gói chả giò chứ không phải là cái loại bánh cúng nha. Mình mua là cái loại bánh để làm chả giò đó mà ăn còn muốn gãy cái răng nữa, chứ bạn mà mua cái bánh mà không bỏ bột năng nhiều á là coi như cái này cũng có bột năng nhưng mà nó ít thôi. Thì mình cho 2 cốc nước là cỡ 500ml, cho vô 1 muỗng cà phê giấm, 1 muỗng cà phê đường. Đó là cái công thức ở trên cái bao của nông dân đó. Để mà mình dùng cái hỗn hợp này để mình nhúng bánh tráng. Và mình cũng dùng cái này để nhúng bánh tráng của mình làm luôn. Bánh tráng của mình là 100% bột gạo. Bánh tráng người ta chỉ là thoa là nó đủ ướt để mình làm, đủ mềm cái bánh, quá mềm luôn nữa để mình làm. Mà trong khi cái bánh tráng của mình làm á, mình ngâm nó cũng 5 phút nó mới mềm các bạn. Mình không hiểu là sao. Có thể là nó dày hơn một chút mà cái cách làm của mình sao mình không biết, mình ngâm 5 phút luôn á. Đó, cái bánh của mình á. Lúc đầu mình cũng nhúng mình bỏ vô mình chờ hoài cứng ngắc hoài à. Đó, cứ để đó. Sau mình nhớ lại ngày xưa ở Quảng Nam mình á, hồi nhỏ cô quê mình chưa có cái bánh tráng Sài Gòn, bánh tráng mỏng về, cũng loại bánh tráng gạo quê mình đây. Mỗi lần ăn cuốn với thịt heo với lại rau muống rồi này kia là phải để nấu một bình nước sôi mới nhúng nó mới mềm được. Bạn thấy cái cách mình gói này là tôm mình bỏ chung gùi vô chung đây, lát mình bỏ con tôm riêng. Mình đó, bạn dòm ở trên cái cách cuốn này, cuốn mà lúc đầu là trên ấy xuống rồi bên phải trải qua bên phải lại rồi cụn lại thôi, đơn giản chỉ có vậy. Tiếp cái cuốn thứ hai. Cái này á, hồi mình sẽ làm một cái công thức riêng để mà mình ram này á, bạn có thể cuốn với cái bánh ướt hoặc là mình cuốn với lại bánh tráng, làm ra một cái loại cuốn ăn rất là ngon luôn, tại có cái giòn thơm. Làm chủ yếu là hành nha, nhất là hành tím á, bạn phải có nhiều nó mới thơm, cái bánh thơm lắm, được chiên ra nó. Mà tiếc rằng không có cái loại bánh tráng gạo mình làm, nhưng mà cái mình làm không phải là máy móc á, thành ra nó chỗ dày chỗ mỏng, bánh bể tùm lum mà. Đây, gói cái này cũng dễ thôi, khéo tay thì đẹp. Một lát á mình chế ra cái kiểu gói lòi con tôm ra. Bây giờ mình cái này mình cho chạy nhanh để các bạn có mất thời giờ, nhưng mà bạn có thể túm hai bên vô rồi từ trên xuống dưới mình cuộn một lần, còn không thì mình cuốn trước cái đó cũng được, cái đó không quan trọng.
Rồi, bây giờ thì tại mình để sẵn 4 cái dĩa, rồi mình nhúng bánh. Lúc đầu mình thoa thôi, mình lấy cọ mình quét á, nó không có ướt. Ở trong cái bao á, họ cũng bày là phải nhúng vô. Còn mình á, mấy lần sau mình không nhúng mà mình thò cái tay mình vô, mình thoa. Đừng có che cái tay dơ nha. Mình cứ thò vô, mà dù có dơ đi nữa thì bánh này cũng không ăn trực tiếp á, mình chiên nó nữa mà. Rồi bây giờ thì mình gói cái đó, mình để con tôm nó tách ra, túm mà bên trái vô, bên phải vô. Đó, mình làm như vậy á thì cái con tôm ở giữa nó sẽ bồng lên. Cho nên kinh nghiệm á, mình làm vài cuốn xong rồi mình mới nghĩ ra, thì mình để hai bên nhân nhiều hơn ở giữa, để khi mình lăn như vậy á, cái con tôm nó nhập vô ở giữa á, thì cái bánh mình đều từ đầu đến đuôi, chứ mình để con tôm nằm ở giữa vậy, chỗ đó nó phồng lên á, nó mập. Hết rồi, mình gói xong. Rồi, đây là những cái bánh homemade của mình đây. Rồi, mình gói được 30 cái cúng của đồ mua, cái bánh tráng mua, còn 20 cái cúng là bánh tráng của mình làm nó tài le xịt bợp như vậy á. Nhưng mà bạn coi nó vậy á, mình nghĩ nếu mà cái nhà mà làm sản xuất bánh tráng mà để làm chả giò á, nên lấy cái công thức của mình làm ra. Tại vì mình không có máy móc mình làm, mình chế, mình khuấy bột, mình tráng trên cái khung vải á, mình quậy không có đều, với lại mình sấy không có máy sấy, mình để nó mạnh lửa thì nó bung lên một cái thì cái bánh nó không có thẳng ra, nó cong, nó quẹo tùm lum. Dầu nhà mình hết, mình quên mua, phải lấy cái dầu này bỏ vô. Mỗi lần mình chiên là cỡ 8 cuốn, thì cái bánh mua đó là tốn 15 phút nó mới vàng sơ sơ thôi. Còn cái chả giò này nè, cái vỏ cuốn của mình này á, mình bỏ vô mình canh á, thì 12 phút. Đó, những cái này là vỏ của mình á. Mình nghĩ mình sẽ cố gắng tìm cách thế nào để mình làm được cái bánh tráng gạo. Công thức là chính xác rồi đó, ra được. Mình cho chút xíu đường ở trong. Nếu mà các bạn nào mà muốn làm á, thì các bạn coi cái công thức mà làm bánh tráng của mình vừa rồi á, mà mình nói là để làm ram á, là bạn mà coi cái công thức đó là ra. Bữa sau nếu mình làm lại, mình sẽ dùng cái nồi to hơn để tráng cái bánh rộng hơn. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa, mình cố gắng để tráng cho bánh nó đều á. Cái chỗ dài chỗ mỏng, mà bánh này nó rất lâu mềm. Khi mà mình ngâm lâu như vậy á, cái chỗ mỏng nó lủng đi. Cái chỗ dài vừa mềm á, thì cái chỗ mỏng đã lủng rồi. Thành ra mình vá, mình nổi riết hồi cái cụm chả giò nào mà bạn thấy mập thù lù á, tức là cái vỏ homemade của mình. Đó, cái bánh cuốn mà mua á, là nó không phải cái vỏ á, mua á, là nó mỏng, cho nên cuốn chả giò nó cũng nhỏ. Còn cái của mình làm á, nhưng mà bạn dòm kìa, hai cái cuốn mà nổi lên màu vàng nhất á, nó bỏ vô sau nhưng mà lại nó vàng trước, bạn thấy không? Mình đã thành công với cái công thức mà làm vỏ bánh cuốn. Vỏ bánh ram là 100% bột gạo. Chính vì vậy cho nên cái vỏ nó rất là giòn xốp. Còn có một chút bột, mấy người mà nói mà nó thiên biến vạn hóa, nói là bí quyết này bí quyết nọ, mình không có tin là có bột năng vô mà chiên mà nó giòn lên được đấy. Có tẩm, có quất, có làm cái gì vô là cũng chịu. Bạn thấy không, khi mình chiên nó xì cái bong bóng rồi, nó đã dẻo rồi. Mình cho lửa vừa vừa, mình chiên 15 phút á, mà cũng chịu thôi. Còn mọi ngó cái bánh tráng gạo của mình kìa, nhìn cái vỏ nó kìa. Mình có tất cả 20 cuốn của cái bánh tráng gạo 100%.
vô nó nổi bật liền. Đó, cuốn này cũng bánh tráng gạo của mình nó mập lên. Nhưng thì nó cũng bằng nhau, nhưng mà tại quán cái nó lủng á, mình có giá tới giá lui riết hổng bật thù lù luôn. Cái bánh tráng gạo á, bỏ vô nó không có dính, mà cái bánh tráng mà có bột năng bỏ vô trong ấy bạn phải để rời ra, không thôi hai cái nó dính chung ha. Cái bánh của mình đây nữa, bạn thấy không, lủng đầu lủng đuôi tùm lum. Đó, cái nữa chỗ nào mà mình giá không nổi được thì mình lấy cái bánh cuốn thường á, mình giá nó vô. Bánh tráng cuốn ăn á, spring roll. Rồi, đây là hoàn toàn cái, bạn thấy không? Nó giòn lắm, nó giòn xốp xốp. Còn cái bánh tráng mua là quảng cáo đặc biệt dành cho chả giò chiên, mà nó cũng dai à. Mình cũng pha giấm pha đường theo họ bày ngồi cái bao á. Còn ở đây mình nói cho lại cho các bạn, đây là sản phẩm bị hư khi mình làm bánh tráng, là mình nghĩ là có thể thay vì mình để cho bột chín, mình nói là bỏ microwave 1-2 phút á, thì bữa nay á, thì mình làm cái vỏ để mình bỏ cơm nguội vô. Khi mà bỏ cơm nguội không làm bánh được nha, không làm bánh tráng được, vớt lên là nó bể, vớt lên nó bể. Thành ra mình đem cái bánh, thay vì đổ đi, mình đem mình cán lại, mình làm ra những cái bánh chiên giòn rụm đó luôn, làm ra cũng cả chục cái á. Thay vì dục á, bạn có thể xài những cái bánh ướt mà bị lủng lỗ, bị nát bị gì á, bạn đem mình bỏ vô cho chút dầu, bỏ vô cái bao bỏ vô cái bịch Ziploc bự á, cán nó ra, hay là một cái miếng plastic gì á. Đó, dồn lại thấy không? Bên trái của không chuyên nghiệp mà đẹp quá chừng. Còn cái này là ở phía dưới á, là đây, dòm kỹ lại tất cả những cái so sánh giữa cái bánh homemade của mình, cái vỏ homemade với cái vỏ mua. Cái cách gói nó chừa ăn tôm. Bạn thấy không? Đây là cái vỏ mua, vỏ mình làm mịn đều, nó xốp vậy đó. Thôi mình chia sẻ với các bạn cái cách làm ram Quảng Nam, nhưng nó như vậy đó. Rồi thành phần nào bỏ thêm thì mình cũng bỏ thêm, nguyên bản của nó là như thế nào. Rồi cách làm bánh tráng để mà gói ram là bắt buộc các bạn muốn ngon là đừng có bột năng. Ai mà thích làm thì coi cái công thức trước của mình thì biết làm cái bánh tráng 100% bột gạo. Thôi, mình chia sẻ với các bạn tới đây là xong. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.